mặc áo mới, hẹn hò xa xưa để quên tất cả, dành cho em tình yêu rất lạ. Dù sao anh cũng về, mong xuân đã chín đỏ. Bàn tay nâng niu hoa cũ, bàn tay hát ngọt lấy sâu. Em có nghe trời vào xuân chưa? Bên sông từng giọt nắng vàng chợt lưa thưa. Và mùa xuân đã có em thì xuân rất đẹp. Anh không biết xuân về lúc nào, lời tình đông đưa theo gió. Mình thương nhau mấy tuổi xuân rồi. Bài rất là hay à, nhưng mà may mắn là nó có tông nữ cho nên mình hát được. Có hai bài hát mà Gà rất thích, đó là bài hát Mùa Xuân Của Mẹ và Mùa Xuân Đó Có Em. Nhưng mà thường thường á, hai bài này là của Tông Nam không à. Cái bài Mùa Xuân Của Mẹ rất là hay, cái lời rất là thấm phải không. Nhưng mà rất tiếc là nó là Tông Nam, mà sáng giờ cũng try hát 2-3 lần nhưng mà không có được. Hên quá được bài này, hát luôn vậy tặng cả nhà ha.